Chào mọi người nhé, hôm nay mình sẽ sửa một cái nồi Mitsubishi này. Con nồi rất là cổ nhá. Con này mình nhìn màu nó cũng đã màu vàng rồi. Con này thì cao tần này các bạn này, đời rất cổ nhá. Nồi cái hãng Mitsubishi thì hình như là khá là hình như là những hãng đầu tiên sản xuất nồi cơm của Nhật đấy các bạn. Con này nồi model như này các bạn này, NJC18NH này, sản xuất năm 1991 này các bạn này. Năm 1991 mà đã có những cái nồi cao tần rồi, đủ hiểu là Nhật có họ nghiên cứu quan tâm đến cái bữa ăn, quan tâm đến ăn cơm ngon như nào. Nồi này thì bác thợ cũng đã xử lý và trên công suất rất nhiều lần này. Có vết cậy rất là móp hết cả các góc trước sau rồi, khả năng là nó cũng hơi khó tháo. Mình thì chưa tháo ra nên là cũng chưa biết là mình có dễ tháo hay không. Nhìn qua là có 1, 2, 3, 4 con ốc này. Con này là với hiện trạng là cứ thay sò là chết nhá. Mình thì chưa tháo đâu. Giờ mình sẽ tháo xem là thực tế là theo nó bị làm sao mà cứ thay sò là chết. Có khả năng là nó chết nái driver các bạn. Con đời sâu nhiều khi mình không có đồ thay để xử lý nó khó. Khá là chặt nha các bạn nhé. Mình vỗ hai cái thì đã bung cái phần dưới này rồi. Không rõ là bên dưới cái cuộn dây này nó có cái ốc nào nữa không. Mình cũng tháo thử ra thôi. Không có nha các bạn nhé. Không có thì mình lại lắp lại thôi, đỡ cho nó đỡ lòng ngoằng. Cái này để mà dễ tháo thì mình có một cái cách khác. Cái này sau nó còn không cần ốc này giữ này các bạn này. Mình không rõ là nó như nào. Nhìn có vẻ khá là khó tháo đấy các bạn. Mình không muốn mạnh tay xong gãy thì cũng không ấy được. Này mình sẽ bênh cái này ra, khá là khó đấy các bạn. Cái này khá là khó tháo thì cái mình phải lại đúng cái cỡ nhựa ở đây. Cỡ nhựa ở đây nó mắc cái rìa, hai cái rìa này. Xử lý hai cái cỡ, những cái cỡ nhựa ở rìa này là mình sẽ tháo nó dễ dàng các bạn. Đây mình hơi nâng ra này cũng đã mở ra này các bạn này. Ở dưới cái phần này nó có phần chỉnh giờ các bạn này, nút đồng hồ này, chỉnh giờ phút này, rất chi ảo nhé các bạn nhé. Nhìn khá là khó tháo đấy, mình vỗ vài lần nhưng mà không xi nhê các bạn. Mình lách cái này vào này để mình gạt hết cái lẫy ra các bạn. Đấy, bên này mình đã gạt hết cái lẫy ra rồi. Từ từ mình gạt lốt bên cái bên này nó ra này. Đấy, cái lẫy này. Cái nào là cái này nó cũng 91 thì đến bây giờ nó là 20 mấy năm rồi. 91 coi như là 90 đi, 30 mấy năm rồi. Cái đồ 30 mấy năm rồi nó già các bạn, nên là mình không mạnh tay nó vỡ đấy, phải lùa vào đấy. Mà mình lấy cái này bằng nhựa nhá, không này cậy không còn hoi là nó vỡ đấy các bạn. Nhiều cái đồ để tháo tôi nó cũng vất rồi.
tháo thôi, để mình mất khá nhiều thời gian rồi. Này thì mình vẫn phải tháo cái cuộn dây rút nó ra rồi, khả năng rút rắc ra. Rút rắc ra thì nó mới dễ tháo cái vỏ này ra. Những cái năm 90 thì nó cái đấy, nắp ghép nó còn làm hậu thì mình cái này thì đây đầu cầu chì đây, trên công suất đây. Này thì cầu chì đã sửa rồi. Mạch thời ngày xưa thì nó chỉ là cổ nha các bạn nhé, cổ là to. Đây các bạn nhìn này, mạch này, dùng cái bên áp này. Vẫn dùng những con chi ác lái ủ này. Hai mạch công suất của nó khá là to nha các bạn nhé. Đây chạy một con sò chính và con sò phụ này. Đồ cổ nhưng mà sửa thì cũng há mồm đấy các bạn. Các bạn nhìn quạt này đấy, quạt thời ngày xưa như năm 90 thì nó được như này là cũng đã là tốt lắm rồi. Cái kiểu quạt của lò vi sóng bây giờ các bạn mà hay sửa ấy, các bạn sẽ thấy nó đúng kiểu như thế. Mền bò này khá to nha này. Một cái mạch này trông là khá to vật vã này các bạn. Nó hình dung các bạn hình dung nó là giống cái bếp tử ấy. Cái năm 90 bếp nó nồi lúc đấy nó còn đơn sơ, không khác gì một cái bếp từ thu nhỏ cả. Có chăng là nó có cái theo cái chương trình nấu đấy các bạn nhé. Này tụ dụng cả chân này các bạn này. Đấy, mình vừa động mà dụng cả chân này này. Nồi này sờ thì nhiều nhìn. Đây có cái cầu chì nhiệt này các bạn này. Thiết kế con này chắc cảm biến đáy nồi này, cầu chì nhiệt này. Những cái thời đầu tiên này nó hay có cái dạng kiểu cầu chì nhiệt này, thường các bạn thấy ở trên bếp từ ấy. Còn đáy nồi chắc chắn là cảm biến thôi. Sẽ đo cái thông số này để mọi người tham khảo luôn. Con này thì 30k ở cái nhiều điều kiện nhiệt độ 30 độ C thì nó chừng vào khoảng 40k này các bạn. Nhiều khi mình không có thì mình cứ tương 50k và cũng không ảnh hưởng nhá. Nhiều bạn cứ nhắn tin hỏi là nồi của em dùng em đo chỉ được 26k. Đo thì nhiều khi đó lại phụ thuộc với cái nhiệt độ mà môi trường bên ngoài nhé. Cái giá trị 100k 50k hay gì đó thì mình quan tâm là cái đấy là giá trị tiêu chuẩn ở cái điều kiện tiêu chuẩn của nó nhé. Mình cũng không nhớ là hình như là ở 25 độ thì nó là 100k. Vậy 30 độ thì nó là bao nhiêu? 74, 73 hoặc là 70.
các bạn làm quen này, các bạn này nhìn thì các bạn thông số đấy, các bạn có thể tự xem cho mình rồi. Còn nhiều khi nó khó quá thì các bạn lấy mấy cái thông số tiêu chuẩn thôi. Cái này cầu diode này, đây là cầu diode này, tụ 335 lọc nguồn này, đây quản lọc nhiễu cao tần này, cái này dùng tụ 0.22 nhá, tụ song song với mạch này. Nó 22 là bằng một con Tiger ấy. Con này mình cũng không rõ là nó có sò này chết, sò này chắc chắn là sò thay rồi, không zin được rồi. Họ chết thì họ không chết này, chết thẳng cẳng cả hai con các bạn. Cái này thì mình sẽ sửa như là kiểu sửa bếp tàu thôi các bạn nhé. Đây là chân G này, chân kích này, mình đo từ chân G về nhá, đo chân về là nó ra cái dây này này, ra đây. Đây có một con chở là 206 chở, kích chân G này về đây, đây khối driver đây, khối driver là dùng 3 cái con A16 A1286 và con C3246 và một cái con chan số nữa thì phải 3330. Đấy, các bạn có thì các bạn thay cả cái cụm này, không phải đo nữa. Diode này thì khả năng diode 20V thôi. Quạt này mình không nhìn được thông số nhưng mà quạt này ở cái góc này mình nhìn không thấy thông số các bạn. Các bạn cứ thay tầm 20 hoặc 24. Đấy, như bếp từ thôi. Cái VR này thì bếp từ thôi nhá. Mình thay sò này, thay khối driver. Để biết cái khối driver thì các bạn dò từ chân G về thì nó sẽ, chân G là chân kích không, IGBT không, thì dò từ chân G về thì đấy. Con nào chết thay, không thì mình thay cả cụm luôn nhá. Mình ưu tiên thay cả cụm các bạn ạ. Sau khi thay xong thì việc tối quan trọng là mình kiểm tra cái mức nguồn. Cái mức nguồn để cấp cho cái khối kích driver. Khối này thường là ví dụ ở trên bếp từ là 18V, trên nồi cơm có thể là 12V trên những cái dòng Sanyo. Trên những một số dòng thì nó chạy 20V. Thì mình kiểm tra cái nguồn xem nó có bị sụt áp, nó có vấn đề gì không. Mình ưu tiên là thay hết sò này, thay hết khối driver này, và sau đó kiểm tra cái khối nguồn nha, nó có vấn đề gì không. Con này nó có khá nhiều dây dợ nên khiển này các bạn này. Cái này thì các bạn nên check nhá, check xem nó có đứt dây nào nhá. Những cái đời cổ này nó không dùng cáp như FFC, nhưng những con đời sau này thì nó dùng những cái dây này, dây kết nối với khiển này mà nó làm chất lượng thì nó sẽ khá là lâu đấy. Nhìn con này dây dợ như là chưa đứt cái nào đâu. Các bạn có thể kéo căng lên, các bạn kéo thử xem, không phải tháo hẳn ra nhé, để check cho nó cẩn thận nhé, check để xem nó có đứt hay không. Mình thì cứ hơi kéo từng dây một để mình check, hơi căng một chút.
và mình check được dây xem nó đứt hay không. Cái thao tác này cũng khá mất thời gian đấy, tại vì cáp này nó nhiều dây nhiều chân. Cái này mình quan tâm đến khối nguồn này thôi. Giờ mình sẽ tháo cái này ra để thay cái khối driver, khối sò, các IGBT các thứ, xử lý như bếp từ ấy. Không có gì phải lo lắng các bạn nhé. Nhiều bác cứ sợ hàng điện 100, điện 100 hay điện 220 hay điện 3.8 thì mình thấy là cũng không có vấn đề gì đâu. Có chăng nó là chỉ cái khác nhau với nguồn cấp thôi. Thì mình khác gì cái mạch mình cấp điện đâu. Bây giờ nguồn cấp là nguồn cấp là một cái nguồn 310V. Nói chung là dù điện 100 hay điện 220 thì cái việc quan trọng nhất là mình mạch điện đi đến đâu sửa thì mình sửa đến đấy thôi. Cái con này cổ này ngại mỗi đồ cổ quá thì sửa thay thế cái gì nó cũng không sẵn có này. Mình tiến hành tay sỏi nha các bạn nhé. Làm cứ bình thường như mình sửa một cái bếp tàu thôi. Tay sò chết sò thì thay sò, thay cầu chì, kiểm tra khối driver. Nó quy trình bất di bất dịch rồi. Đây có con S5783 này các bạn này, làm con diode nhé. Diode sung thì phải. Cái này thường trên những cái bếp từ Nhật to là hay dùng. Để mình tra thử data set nhé, xem nó là con gì. S5783. Theo cái thông tin mình tra được nó là một con diode nhé. Chịu điện áp được tối đa là 900V và 250A. Thì cái con này mình cũng đã từng gặp trên máy hàn rồi. Con này đo thì mình đo như diode đây. Chân giữa sang hai bên đo vậy đó. Vậy là chết có mỗi IGBT thôi nhá. Kiểm tra luôn cái khối tụ công suất luôn. Cái tụ này rất là lâu rồi, mình cũng không rõ là nó còn ok không. Nếu mà nó dùng bao nhiêu năm như thế thì nó vứt đi rồi các bạn ạ. Ở bên Nhật thì nó nhiều cái nó hình như là nó kiểu dạng lưu kho đấy các bạn. Nhiều khi không thể biết được nó là còn nó sử dụng bao nhiêu năm đâu. Đây mình sẽ đo được nguồn tụ này. Hai ấy, 0,22 ở đây 0,13 là cũng giảm mất ra 0,7 này. Các bạn có thì thay nhá, không có thì thay 0,24 cũng được. Thường là như thế, cao hơn một chút đấy, không có vấn đề gì đâu. Còn cao hơn nhiều, thấp quá là nó sẽ bị chết công suất đấy. Đây nó 0,13 là mình thấy nó vẫn dùng được, mình không muốn đi kiếm.
Con này chết thì khả năng là chết cái khối driver rồi. Tụ 6, tụ lọc nguồn cho cái khối điện đá cao tần 6 mi này. 6,11 này, cao hơn zin nhá. Bên trong cái giá trị ok, các bạn có hay các bạn thay mới đi. Cái này thợ trước thay nhưng mà mình không thấy thay động chạm gì đến khối driver các bạn. Thì nó chết driver, chưa chắc đã chết driver đâu. Mình đo qua nhé. B này, con đầu tiên là một con chăn thuận. Chăn thuận thì chân B 618 này, 2 cm 618. Đo xe dò không vấn đề gì. Chân ngược này 628, 626 này. Đo không vấn đề gì này. 516. Khả là con chan này rồi, chân nghịch này có vấn đề rồi. 622, 625. Cái con chan này cũng có vấn đề các bạn này. Con 3330 này. Có các bạn thay mới nhá, không phải đo làm gì cho nó mệt đâu. Cái con tụ cấp nguồn cho khối driver này nó bị đứt này, có cái giá trị là 25V 33 microfarad. Đây nó dụng một chân này, mình nghi là cái khả năng là nó dụng một chân này nên là cái nguồn nó cấp cho cái khối driver này nó có vấn đề nên sinh ra chết rồi. Mình vừa check nhá, cái con diode là trên cái chỗ mạch này là con diode 4148 nhé, không phải Zener đâu các bạn nhé. Đấy thì mình có nói là Zener thì thay cái con đấy, nhưng mà con này không phải Zener nhá. Vậy thì khả năng là do cái nguồn này nó có chập chờn, nó có vấn đề này, sinh ra nó chết sò đấy. 25V 33 UF này, mình thay con 100 vào cũng được. Nguồn càng lọc ok, không vấn đề gì. Mình sẽ để giữ nguyên nhá, giữ nguyên cái khối driver này nhá, thay mỗi con tụ rồi thôi để xem nó có chết lại không. Chết con sò nữa thì coi như là mình làm cái video quay để nào nhỉ, gọi là ban vẫn giữ. Mình có lôi kiểm tra cái ba cái con chan ở trên này, khi nhấc ra nhé, đo thì ok nhé. Các bạn đo BE, BC, BE bao giờ lớn lên BC. Đo các chiều xem xe các thứ là nó có giò hay có giết hay không. Mình cơ bản là xong cái khối này, tay sò thôi, tay sò vào xong rồi đã kiểm tra nguồn và test thôi các bạn ạ. Mình đã thay sò rồi nhá, tiến hành lắp vào đo kiểm tra cái khối nguồn. Thay cái khối nguồn là thay kiểm tra luôn cả cái phần
thầy cầu trì cái đó nhiều khi thầy cứ mải sửa cái chỗ khác sau cầu trì ông cắm đấy, nó cắm vào là chết nguồn các bạn. Cái lồi này có cái đặc điểm đã khó tháo rồi mà là phải lắp vào, không thì cái quạt này mà không còn hoi nó lại bòm, lại gãy thì cũng hết hơi các bạn. Cái này cầu trì 15A các bạn. Sờ những cái đồ cổ này nhiều khi cũng khá là ngại các bạn. Nó có nhiều đồ, nhiều khi nó không có đồ thay, và nhiều khi là sờ nó mất thời gian các bạn. Nhiều con lồi cổ nó nhìn nó còn rất là mới nhá. Đây nguồn nó cấp này, mình đo cái cầu diode nhá. Mãi thay mà quên lúc nãy cũng không đo xem mà cầu diode nó có giò hay chập gì không. Một cực này, hai cực AC này mà đo nó không lên thì là ok đấy. Thường cơ bản là hai cực AC là thông thôi, còn cái cực kia không mấy khi nó chết đâu. Đây một pha AC nó đi thẳng vào đây này. Một cái thiết kế từ những năm 90 nhá, của những thế kỷ thứ 20 à, 19 20. Mình giờ mình nhiều cái mình cũng chả nhớ đâu, chả nói đến, có khi nhiều khi cũng chả nghĩ đấy. Nên có cái gì sai này bác thông cảm cho em nhé. Năm 90 thì mình có ít tuổi. Ngày xưa cụ mà có những cái này dùng mà mình thấy nó cũng khá là ok rồi đấy. Mình sẽ lắp vào nha các bạn nhé. Lắp vào mình test. Đây nó có một số điểm này mình cậy mình chú ý này. Các bạn có gặp phải thì ở cái nhựa đây nhá, nó có vài cái điểm này thôi. Hai này, một cái đằng sau, một cái đằng trước này. Đấy, để mình tháo ra cho nó dễ nhé các bạn nhé. Mình cấp nguồn này đo cho các bạn xem nhá. Bật lên này, con quạt này tự quay à các bạn này, chứng tỏ là có thể cha nó bị giò nhá, hoặc là cái nguồn nó cấp cho cái quạt này. Mình sẽ đo cái nguồn quạt này để các bạn nhìn nhá, nhìn đồng hồ này. Ồ, 19V nha, một quạt nó quay có chậm như gì nữa các bạn. Cái con quạt này có vấn đề, nó chạy lặng tải, nó kéo sập nguồn rồi. Đây trên cái mạch này nó có nhiều cái điểm mà
oxy hóa này. Này, bản thân này, con chở này một bớt đít này, con này thế này, đó. Hai con Zener này khá là to nha. Đây các bạn để ý cái đồng hồ nha, hơi cái góc này hơi khó nhìn. Cấp này nguồn này, đo này nguồn trên con Diogener nhá, 12V này. Con này còn 10V này. Đấy, 12V cấp driver đấy. Nguồn này các bạn để ý này. Đấy, nó tụt nhá. Nguồn cấp driver nó cũng có vấn đề. Đây khả năng là con biến áp này. Lọc ra nguồn AC. Nguồn AC sẽ ra nguồn đấy, các bạn nhìn đấy. Đấy, còn có hơn 10V này. Chứng tỏ là cái nguồn cấp cho khối driver này nó có vấn đề. Nên là mình có đóng sò mà nó chạy nó không đủ cái điện áp là nó sinh ra chết ngay đấy. Này mình sẽ tháo ra mình check này. Các bạn hãy cứ hình dung nhá, nó cái khối ở đây và nó không đủ cho mình cấp cái điện áp vào ấy, thì nó không khác thì cái thiếu điện áp nó cấp cho. Ôi rồi, nhìn cái này, nhìn mạch chán luôn các bạn ạ. Đây, này thì mình sẽ đi hút sạch cái chân này nhá, và mình sẽ làm lại cái khối này này. Có thể nó bẩn quá đây, nó cũng dò dỉ hết cái điện áp này ra nha. Đây, mình không tháo ra những cái đồ cổ rồi, mình không tháo ra mình check nha. Cái này chỗ này còn lối với con chở 1K này, chở 1K này, xem là cái đường gì mà nói cái con chở 1K này nhỉ. Cảm biến lắp lồi à. Đây là con chở này, chở này không phải câu từ cái chân này sang bên này, chứng tỏ là có vấn đề. Câu này cũng không rõ là câu trong nhà máy hay là câu sau khi hỏng thợ mới câu nha các bạn nhé. Có nhiều cái phương án mà khi lồi nó có vấn đề ấy, thì trong nhà máy người ta có một cái biện pháp người ta xử lý. Mình cũng đã từng gặp những cái trên sân hall đấy, họ can thiệp không biết, họ bên kỹ thuật họ xử lý các bạn. Em mạch nó bị oxy hóa mới bẩn khá là nhiều các bạn. Đây là thợ trước cũng đã can thiệp rồi này. Có những cái chỗ chân này, những chỗ này mình thấy nó oxy hóa cả ra rồi. Mình có cái cam nhưng mà mình không chưa có thời gian để mình xem, để mình quay cam hiển vi nhá, để cho mọi nhìn mạch nó dễ mà đỡ phải zoom kiểu này. Nhưng mà cái cam đấy thì nó lại không lấy led được, nên là không gì mà nhanh mà cái cam điện thoại mình quay mình có thể zoom được. Đấy, mình xử lý hết cái này xong mình kiểm tra cái tụ nguồn này.
mấy cái con này nó mở hết rồi. Cái này có khi là phải nhấc ra từng chân một các bạn. Làm xong là phải sơn lại. Đây có những cái chân mình thấy là nó còn gần như là mục rồi. Này các bạn nhìn này, nhiều khi nó không đứt đâu, nó ẩm nó sẽ dẫn là các chân này với nhau này. Đây các bạn thấy nó cắm ban đầu cắm thì nó lên 12V này, sau nó cứ tụt dần xuống còn 10,5V đấy. Mà trước đó cái mình cắm mình còn thấy quạt nó tự động nó quay cơ, quay yếu, không rõ là cái quạt đấy nó có lỗi không. Nguồn ra đo là 18-19V rồi, không lẽ lại hỏng cả quạt. Thì cái quạt đấy thì khá là phiền. Giờ mà ngồi đi cuốn lại thực sự là mình chắc mình bỏ đây, hoặc là có thời gian nó sửa, có thời gian là mình sẽ ngồi mình làm để cho nó cuốn lại. Chứ còn mình có một mình thôi, bắt những cái con như này kiếm đồ. Và những cái con đời, những con đời mà tận 1991 này thì đúng là kiếm đồ nó khó lắm, khó không kém thì những cái con đời 2021 2022 đâu. Nhiều khi mua các bạn mua những cái con lồi đết cao ấy, lồi đết cao các bạn kiếm bo cũng rất là khó, mà giá nó lại cao nhá. Nên là mua cái đồ bãi thì thực ra mình mua cái tầm trung này, lồi đết nó không quá sâu thì bo mạch mình kiếm nó dễ. Bo mạch những con đết sâu này đến lúc mà nó hỏng đó, thì chỉ có vứt đi thôi. Kiếm bo mạch rất là khó. Đấy, mình vệ sinh qua này nó sáng sáng rồi này, ngồi cạo hết cái đống này. Đấy nên là chết công suất thật, nhưng mà mình phải xem là nó hỏng cái khối nào, vì sao nó chết công suất. Và nhiều khi làm những cái thao tác như kiểu như này rất mất thời gian nhé. Giờ mình phải hút hết cái chân này, mình cạo chân này đi, cạo đi để nó dẫn tốt nhá. Nó dẫn không tốt thôi thì mình mất công sửa những cái này. Chờ nó lên đây. Đây một con bến áp này, con bến áp đây nguồn AC vào xem nào. Nguồn nó cho nó lấy từ trên này xuống này vào đây này, cấp vào cuộn này ra điện áp đây, lọc qua 4 con diode này, coi như diode cầu đi ra đây lọc này. Đấy, tu lọc nguồn này. Bây giờ mình sẽ nhấc cái tụ lọc nguồn này cho xem mọi người xem nó có hỏng ngay tụ lọc nguồn không. Đấy, các bạn thấy chưa, mình không nhổ ra thì mình không thể biết được cái tụ này hỏng được, bục ngay từ chân này. Bảo sao là nó cứ điện áp nó cứ tụt xuống dần đấy, nhìn thì ngon đấy. Này có khi là mình chỉ cần vệ sinh sạch sẽ là mình thay cái tụ này, là đầu lọc nguồn này là mình cũng có thể ăn này các bạn. Cái chân này mình thấy nó còn mục rồi đấy, mục còn không cả bám rồi này. Đấy, bên này mất chân rồi này.
Đó, chân này mục mất chân luôn. Đây có một cái hàng chân này này, hút hết ra, hút hết ra này. Mà mình sẽ đóng lại tiếc mới vào. Này nó tiếc nó mấy chục năm rồi các bạn, làm sao mà nó ngon được. Cái mạch nó không bị oxy hóa thì nó còn đỡ, mạch nó bị oxy hóa nó mềm. Các bạn hình dung là cái mảng mạch mấy chục năm làm sao mà có thể bền được. Đấy, nên là mình cứ hút, mình kiểm tra, mình có cái chỗ nào mình thấy nó cần đấy thì mình hút nó ra, mình hút mình thay chiếc mới vào. Đấy, cái thao tác nhiều khi cái này mà lúc nãy mình không đo kiểm tra ấy, thì cái này nguồn nó có không đủ cho cái khối ra đây, và vào lọc không kỹ là mình sẽ ăn đòn thôi. Đấy, hút hết ra. Hút cái này nó còn không cả bám chân này các bạn, nó mất chân luôn này. Nên là nhiều cái mình phải hút chân rồi đấy, hút hút mất chân luôn này. Đây này, cái này hút mất chân rồi các bạn này. Mình xin phép bỏ qua cái đoạn này nhá, mình gọi đi phục hồi nhá. Quay cái này ngồi nhiều lúc về nhìn là cái nó khá là nhàm chán này. Mình cũng muốn nghỉ một chút để cho nó cái vai nó dễ chịu một chút. Cái bệnh nghề nghiệp đau cổ vai gáy nó hành hạ mình khá là nhiều. Làm cố chút thì đau không chịu nổi các bạn. Nhiều bạn trẻ mới vào nghề thì mới đầu nó ham, nó thức, nhiều khi thông đêm 2-3 giờ sáng, thậm chí đến sáng hôm sau mới đi ngủ xong dậy cày. Sau này thì đến lúc qua tuổi rồi thì sẽ biết ngay mà mình đã từng làm như vậy rồi, nhiều đêm thức trắng ấy. 2-3 giờ sáng chưa là cái gì đâu. Nhiều khi cái công việc nó cuốn mình thức đến 4-5 giờ sáng ấy. Cứ cố để cho xong. Rồi sau một ngày các bạn chợt nhận ra là sức khỏe nó thì đi xuống. Làm bao nhiêu tiền thì cũng không đủ tiền thuốc. Chỗ này mình hàn nhiều cái nó còn bẻ chân đây này, mất chân rồi đây này, không bám được này.
Nên là sờ những cái mạch cũ này nhá, mạch cũ này thì mình phải kiểm tra kỹ hơn. Nhiều khi ngại sờ ấy, mình mà sửa mạch nhiều khi mạch mà tháo ra nhìn thấy nó lát lát là mình cũng hay khuyên là khách hàng mua cây mới. Nhiều người ta hoài niệm, người ta muốn giữ sửa chữa cái cũ ấy. Bao nhiêu tiền cũng sửa, vấn đề không phải bao nhiêu tiền đâu. Nhiều khi cái đồ nó lát quá rồi, sửa thì không sửa không hẳn hoi, nhiều khi lại mang tiếng ấy. Mà các bạn ngồi khắc phục, ngồi xử lý cái này nó rất là lâu nhá. Các bạn nào làm rồi các bạn mới biết là ngồi mình mất nhiều thời gian, những cái thời gian mà các bạn phục hồi bất cứ cái gì thôi, cái đồ cũ ngồi nó mất thời gian lắm. Sau nhiều con nó mục của mình đi kiếm linh kiện mình thay, mục mình còn đo giá trị ra tốt, nó mất đi mình phải đi dò, mà đâu phải có sơ đồ đâu. Đấy, chỗ này này hút mấy cái con cầu diode này. Mấy con cầu diode này hút đi hút lại chân nó cứ mục hết rồi. Mình nói chấm cái mỏ hàn và mình thấy nó mục ra rồi. Bảo sao mạch nó nguồn nó không đủ, nó chả chết. Ngồi sửa những cái mạch cũ, mình ngồi cạo những cái chân này xong mình hút đi hút lại cạo, nhiều cái hàn nó không vào, các bạn phải lấy cái thiếc mình cạo. Nhiều khi là phải zoom lên cái chỗ này này, mạch nó không liền nhau này, nhìn không kỹ mạch nó đen xì này, mình nhìn không kỹ cái chỗ này là hàn nó dính chân, là sau là mệt ngay đấy. Hút ra đắp vào, hút ra đắp vào. Cái này tụ lọc nguồn là 470 35V này. Cái này thì theo mình đoán thì mình chỉ xử lý xong cái phần này. Phần nguồn này là đo điện áp lên ok là mình sẽ đóng được sò đây. Tụ lọc nguồn là 470, các bạn không có các bạn đóng con cao con tít chút được. Phần này nó không no quá đâu. Nhiều bạn sẽ hỏi là nếu mà không có tụ 35V các bạn lắp tụ 50 được không? Ok nhá. Nhưng mà có giống thì thay hơn. Khi cái nguồn điện áp nó vào, nó bị xông lên, nó bị cao lên mà cái tụ của bạn nó cao quá ấy, lúc đấy nó lại không lỗ, không hỏng, thì khi đó điện áp nó dâng lên. Các bạn hình dung là nó dâng lên, nó giống như con đê ấy, cao lên thì bắt buộc là cái đường kia nó phải chống chọi tốt hơn. Mà bây giờ cao lên thì nó dâng lên, khi đó là những cái con linh kiện kia nó bình thường nó chỉ chịu điện áp là 25V thôi, mà khi giờ nó chịu cái điện áp cao hơn 35V chẳng hạn, khi đó nó sẽ hỏng nặng hơn nhá.
Người ta thay, người ta cũng tính toán rồi. Tại sao thay con tụ 25V mà sao không lắp cái con tụ cao hơn vào? Nên là mình thay vào, mình có cái giống thì càng tốt, còn không có thì bảo thay cái con tụ 50V vào thì vẫn thay được, ok nhá, thay được nhá, đừng có máy móc quá. Nhưng mà có được con giống thì càng tốt, còn không có thì mình vẫn thay được con khác, đừng có máy móc quá. Nên là mình tránh cái tình trạng mà nó bị có vấn đề nhá. Có vấn đề thì khi đó thì tụ mình thay cái giá trị nó cao hơn thì nó sẽ ảnh hưởng thôi. Các bạn hình dung như kiểu Trung Quốc nó làm đập tam hiệp ấy. Đập tam hiệp bây giờ nó giữ được nhiều nước hơn, nhưng mà giữ được nhiều nước hơn mà khi đó mà nó có sự cố gì thì là dưới hạ lưu nó sẽ ăn nính đủ thôi. Đây các bạn, xử lý mỗi cái chỗ này thôi khá mất thời gian này. Mình phải đi soi xem là mình có hàn nhầm không. Các bạn xem video thì nhiều khi thấy nó có vài đoạn, nó vài ít thời gian thôi, chứ còn thực tế mình làm sẽ mất rất là nhiều thời gian để mình xử lý. Đấy, ngồi xử lý, bây giờ mình phải vệ sinh xong mình lại tiếp tục câu nhé các bạn nhé. Mình đã xử lý cái mạch nhá, xử lý những cái con điện trở cái thứ là nó có vấn đề là mình xử lý luôn nhá. Cấp nguồn này, đây các bạn nhìn điện áp này. Đấy, đủ 12V nhá. Đó, 12 con Genler đều lên 12,3V này. Không bị tụt như cái ban đầu nữa nhá. Vậy giờ ok đấy, có thể cắm lắp vào test nhé các bạn nhé. Mình đã thay pin này, nên giờ này nhé, cấp nguồn này. Cắm vào bóng chống chập nha. Đã lên này. Không biết level này chuyển cái gì đây. Không có lống nhanh này. Đủ này. Nấu à. Cắn sung à. Quỷ à. Mình chọn nấu nhanh các bạn nhé. Điện menu này, nấu nhanh này, không nấu này, bóng phát xung này, nhảy này, bấm trực tiếp nha các bạn nhé. Bật nấu này, đấy, phát xung zip này, ăn dòng này, 12A rồi các bạn này, nhìn này, đây dòng nhé, dòng ăn 12A này, 12A luôn nha, 1233W này. Mình nghe tiếng zip một cái mình khá là giật mình, vì mình đã làm những cái gì tốt nhất rồi. Đây con chở nó bị oxy hóa, đây những con chở oxy hóa này, chở nó bị oxy hóa, những cái này mình cũng đã thay hết rồi, xử lý lại mạch này, thay pin nhá. Nồi nó đã bắn sung, nó ăn dòng rồi.
Giờ mà còn check công suất nữa thì cũng không biết cách nào đâu các bạn ạ. Đấy, lên nhiệt độ lên 163 độ rồi. Ok, cái này là đang nấu nhanh nha các bạn nhá. Nên là chiếc nồi rất là cổ. Cái này mà mình nhìn trực tiếp thì nó dễ nhìn hơn. Ô, cái này là cái tính năng gì nhỉ? Đấy, nóng đủ nhiệt độ chuyển ủ luôn các bạn này. Sang ủ luôn. Rất là nhanh nhá. Đấy, nhiệt độ lên 181 độ này, 182 độ này. Đủ có chuyển sang ủ rồi. Này mình cho thêm một chút nước vào nha. Đó, chút nước này mình test nó đủ thời gian nó dài hơn nhá. Đây mình cho thêm một chút nước này, không cần quá nhiều đâu, để xem nó có cạn khô không. Những cái dòng mà nồi cơm đời cũ này nha, nấu cơm mình thấy nấu cơm rất là ngon nha, và tét nước là đều nó cạn khô rồi nó mới chuyển ủ ấy. Đấy, mình bấm nấu này. Đấy, dòng nấu 12A nha. Những cái con nít 8 này thường nó ăn dòng nấu rất là ngon, dòng 12A luôn. Tiếng nó hơi bị rít thôi. Cái con đời này nó xử lý nó vẫn mình thấy nó hay bị rít. Con đời sâu này, dòng ăn này. Tiện đây thì mình sẽ chia sẻ với các bạn nhé, những cái vết mà nó bị móp do mình chọc này này. Này nó nấu này, nó khói này. Cái hơi nước nấu cái đời cổ này mình thấy nấu cơm rất là ngon nhé. Bo mạch nó chưa được gọn gàng thôi, nhưng mà cơm thì những cái con đời cổ cơm rất là ngon rồi. Đây cái chế độ này nó đang sôi này. Theo mình theo nhận định của mình ấy, nó có nước nó đang sôi, nó báo cái đèn xanh này. Chữ Fuji này này. Quay lại mấy chỗ cái móp này nhá, cái vết móp này này. Móp này các bạn nào muốn xử lý nhá, các bạn hơi khò lấy máy sấy khò nó mềm xong mình lấy cái vật cứng tí mình dí là nó sẽ cải thiện được cái vết sứt này nha các bạn nhé. Đây mình test rồi, hơi nước nó đang xả này. Đấy. Tí nữa mình xem nó cạn khô nữa. Cái này đang nấu mà nó ăn giai đoạn này ăn có 6A rồi này. Đấy. Đây các bạn nhìn này, ăn có 6A thôi nhưng mà nó sôi kịch liệt luôn. Cái nồi IH, đây có chữ IH nó mờ này. Đời rất sâu rồi. Nhiều con đời sâu mình thấy nấu cơm rất là ngon nhé. Mỗi là cái mảng mạch của nó chưa được cải tiến so với những cái nồi đời sau, nhưng mà cơm của nó nấu cơm cũng khá là đỉnh. Nhiều bác dùng nồi cổ rồi thì có thể comment để mọi người có cái trải nghiệm nó chân thực nhất nhé, không cứ là cái đết cao đâu, đết cao hiện đại mà cơm đã ngon đâu. Đây những cái nồi đết sâu này, mình cho bao nhiêu nước thì nó đun cạn luôn. Chu trình nấu của nó khá là ok. Test cơm cho cái hạt cơm nó khá là ngon nhá. Đấy, như con này check công suất là mình làm như thế nhá. Đấy là chu trình mà sửa một cái nồi cơm check công suất. Như con này mình chỉ xử lý đúng nguyên nhân. Trên cái bo công suất của nó có cái phần nguồn này, nguồn lọc trước khi vào cái chân G này. Sau đó lỗi từ nguồn cấp này, nguồn cấp lỗi này, những xử lý này. Để khả năng con này sẽ ok luôn nha, không có chuyện thay xò lại chết nữa đây nha các bạn nha.
Cái này thì mình xin kết thúc cái video sửa cái nồi cơm Mitsubishi với cái lỗi chip công suất tại đây nhé. Cái này mình test thêm một chút nữa thì nó xem nó cạn nước này, nhưng mà để test cho nước vào để nó test lâu hơn này, để mình có test được cái sò nó làm việc nó ok hơn thôi. Nhưng mà con này như thế này mình nghĩ là mình đã làm chuẩn chỉ ngon lành nhất rồi. Mình xin kết thúc video đây nha. Cảm ơn các bạn đã xem nhé. Các bạn nhớ đăng ký kênh để ủng hộ mình nhé. Cảm ơn mọi người nhé.